chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trà My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn móc một cái móc treo hình chân mèo như thế này ạ. Các bạn cũng có thể thay đổi để thành túi đựng tỏi, một chiếc túi nhỏ cho bé nhé. Nguyên liệu để mình sử dụng cho cái sản phẩm này, hướng dẫn sản phẩm này đó là len miêu cốt tông ạ, kim móc 2,5mm. Mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Mình sẽ móc từ phần trong ra nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một cái vòng tròn ma thuật, quấn vòng quanh ngón tay như thế này. Mình tạo 2 mũi bính. Sau đó thì các bạn móc một cái mũi nửa kép chập 2 trung chân. Mình coi đây như là một mũi nửa kép chập 3 trung chân nhé. Sau đó một bính này. Các bạn sẽ lặp lại thêm 7 lần, là một mũi nửa kép chập 3 trung chân và một bính lặp lại. 1 này, 2 này, 3 này, chập, một bính. Tương tự 1, 2, 3, chập, một bính. Các bạn sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nhé. Sau khi được 8 hạt như thế này, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8, các bạn sẽ kéo cái đầu dây bên này để cho nó khít lại. Sau đó thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi chập đầu tiên nhé. Và các bạn sẽ dừng chỉ màu vàng ở đây nhé. Hàng thứ hai chuyển sang chỉ màu trắng thì cứ mỗi một cái khoảng trống một bính này, các bạn sẽ móc giúp mình là hai cái mũi nửa kép chập 3 trung chân á, và giữa mỗi cái mũi này sẽ là một mũi bính nhá. Thì mình sẽ lấy vào cái khoảng trống ở phía trước này. Móc 2 mũi bính. Cái mũi đầu tiên thì các bạn móc tương tự hàng trước là mình móc chập 2 thôi. 1 này, 2 này. Mình coi tất cả như là mũi chập 3. Sau đó một bính. Rồi các bạn móc thêm một cái mũi chập 3 trung chân vào cái khoảng trống này nữa. 2, 3, chập 1, một bính. Và sang cái khoảng trống một bính bên cạnh các bạn làm tương tự. 1, 2, 3, một bính, thêm một mũi chập nữa. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì sau một bính cuối cùng thì các bạn cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi chập 2 đầu tiên. Sang hàng thứ ba thì mình sẽ móc 4 cái chân này màu vàng. Thì nếu như các bạn móc túi đựng tỏi, thì các bạn hãy để cái vị trí mà mình đang kết thúc hàng ấy, nó sẽ ở phía góc này. Để khi nối hai mảnh vào với nhau thì các bạn sẽ nối từ đây vòng qua cho đến phía bên này và hở ra cái phần này để mình làm miệng túi. Hoặc là tận ở đây nếu các bạn muốn nhá, nó rộng hơn thì cũng tùy. Hoặc là các bạn có thể chuyển nó lên vị trí ở trên này thì mình cắt hẳn sợi đi rồi làm lại, rồi thêm sợi và móc lại ấy. Còn trong trường hợp này thì mình sẽ móc treo ấy, khóa treo ấy, nên là mình sẽ để cho cái vị trí nối hàng, vị trí nối kết thúc hàng này nó sẽ nằm luôn ở vị trí chính giữa này, để mình sẽ móc dây treo ở đây luôn. Thì mình sẽ ở chính giữa này đúng không ạ, thì mình sẽ 1, 2, mình sẽ móc vào giữa của cái cụm V thứ 3 này. Một cụm này, hai cụm này, cái giữa của cụm thứ 3 này. Mình sẽ lấy mũi vào giữa của hai mũi này.
2 bính. Thì 4 cái chân này, mỗi một cái chân các bạn có thể nhìn thấy ở đây là mình sẽ móc là 3 cái mũi chập 3 chung chân như thế này. Thì ở đây mình sẽ, cái mũi đầu tiên thì mình vẫn sẽ móc là chập 2, tương tự như thế, mình có tất cả là chập 3 đấy. Sau đó là 1 bính, chập 3, 1 bính, bính ạ. Một lần nữa, trước đấy mình móc 2 thôi, bây giờ mình móc 3. Một bính. Rồi sau đó sẽ móc một trượt vào cái khoảng trống 1 bính bên cạnh. Các bạn móc 1 bính sang khoảng giữa tiếp, các bạn lặp lại tương tự là móc chập 3, 1 bính, 3 lần như vậy. Một bính, một trượt sau khoảng trống bên cạnh. Các bạn lặp lại thêm 2 lần nữa nhé. Sau 1 bính cuối cùng thì các bạn sẽ móc thêm 1 bính nữa này, rồi một trượt vào cái khoảng trống này nhé. Mình đi 1 bính để chốt chị ra sau và dừng ở đây. Mình đã có 4 cái chân như thế này. Sau đó thì mình sẽ tiếp tục vào cái chỉ trắng mà mình đang móc giờ như thế này. Các bạn sẽ móc 1 mũi bính, mình móc 1 đơn. Và cái hàng này các bạn sẽ để ý giúp mình cái chân móc là các cái mũi theo cái chân này. Các bạn sẽ cứ móc theo cái chân chữ V ở trên này, như một cái mũi kép á, nửa kép á. Thì các bạn sẽ móc 1 mũi vào mũi đầu tiên này. Chân tiếp theo này, các bạn sẽ móc là 2 mũi vào một chân. Bên tại chân đó mình móc thêm 1 mũi nữa. Sau đó thì 1 mũi và 1 mũi, 1 mũi và 1 mũi, tức là mình có 2 đó. Đến chân thứ 3 mình lại 2 mũi vào một chân. Bốn chân tiếp theo thì mình không tăng mũi. 3, 4. Sau đó sẽ móc lên cái hàng này. Thì các bạn sẽ móc lên cái đầu cái mũi này luôn nhé. Mình móc hai mũi không tăng, 1 này. Chân tiếp theo sẽ là 2 này. 2 mũi tiếp theo thì các bạn móc tăng mũi, tức là móc 2 mũi vào một chân. 1, 2 mũi vào một. Chân tiếp theo cũng tương tự, 2 mũi vào một chân. Hai chân tiếp theo thì các bạn móc 1 thôi. Ở đây có 6 mũi thì cứ chính giữa các bạn sẽ móc là tăng mũi. Hai bên thì mình móc không tăng. Chia đều ra. Đây ạ. 2 mũi đầu là không tăng, 2 mũi giữa là tăng, 2 mũi cuối không tăng. Ở đây nó còn một cái, đến đây thì các bạn sẽ móc xuống bên dưới này. Các bạn sẽ móc hẳn xuống phía dưới cái khoảng trống này 1 mũi đơn. Sau đó các bạn cũng sẽ bắt đầu từ cái mũi này nhé. Các bạn sẽ nhìn thấy ở đây sau cái mũi trượt nó còn một cái mũi bính nữa, thì mình sẽ bỏ qua cái mũi đó và các bạn sẽ móc luôn mũi đơn vào đây. Và làm tương tự, 2 mũi đầu thì mình sẽ không tăng mũi, 2 mũi sau thì tăng, rồi sau đó lại 2 mũi không tăng, và lặp lại nhé cho đến phía cuối này ạ. Đến cuối này, sau khi xong 2 mũi không tăng này
thì các bạn sẽ móc luôn xuống phía dưới này nhá, và cái chân móc phía dưới này một mũi đơn. Ba mũi tiếp theo mình móc không tăng, mình móc đối xứng tương tự như bên này á, thì là tất cả là 4 mũi không tăng ở dọc đoạn này. Bốn mũi không tăng thì sau đó sẽ là một mũi tăng, 2 mũi vào một chân, sau đó lại là 2 mũi không tăng, mình xin lỗi mình nhầm, 2 mũi không tăng, mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba sẽ là tăng mũi và cũng là mũi cuối cùng ạ. Thì sau đó mình sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này. Sau đó thì mình sẽ tiến hành nối hai cái chân này lại với nhau nhé, để mình có hai mặt giống y hệt nhau. Thì các bạn sẽ nối bằng mũi trượt. Mình sẽ sang chân móc tiếp theo, mình cũng tìm cái chân tương ứng ở phía bên này, ở chính giữa nhé. Các bạn móc trượt, sau đó thì cứ trượt một mũi đơn vào một mũi đơn tương ứng thôi. Cái số mũi nó là như nhau rồi và cùng là mũi đơn, nên việc này rất là dễ. Các bạn cứ làm như vậy nhé, cho đến khi hết hàng nhé. Đây là sau khi mà mình nối xong. Nếu mà các bạn làm túi, các bạn bắt đầu từ đây thì nó sẽ hở cái phần này ra để mình đưa tỏi vào á. Sau đó thì tùy nhé, nếu các bạn móc túi dây dài hay ngắn thì các bạn sẽ móc cái kích thước dây mà cần thiết đối với các bạn ấy. Ở đây thì mình sẽ móc là 20 mũi bính để mình làm cái dây treo, hoặc là nhiều hơn cũng được ạ. Thì tùy các bạn nhé. Mình sẽ nối một trượt vào lại cái chân, vào lại cái chân mà mình vừa móc mũi trượt cuối ấy. Mình đi lên thêm một bính nữa để chốt cái chị này đi. Các bạn sẽ khâu giấu cái chị này vào bên trong á. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái hình chân mèo măng cụt xinh xinh như thế này. Bạn nào fan của măng cụt thì chắc là không thể bỏ qua đâu nhỉ. Mình có thể kéo cho những cái mũi đơn này, nó sẽ che bớt đi cái mũi trượt màu vàng ở đằng sau nhé. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Girl Say by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.